Thiếu Khiêm, anh có biết tối qua anh mê đắm cơ thể tôi đến mức nào không? Anh nói anh yêu tôi rất nhiều, còn nói muốn kết hôn với tôi. Cậu nói những gì người đàn ông khác có thể cho tôi, anh cũng có thể cho. Những gì người đàn ông khác không thể cho tôi, anh cũng có thể cho. Anh nói sẽ dùng tình yêu lấp đầy cơ thể tôi, lấp đầy trái tim tôi, khiến tôi không còn tâm trí nghĩ đến người đàn ông khác. Câm miệng, tôi sẽ không kết hôn với cậu. Đây chỉ là một sự hiểu lầm. Cậu quên đi, Lạc Thanh Vũ. Quên sao? Tư đại thiếu gia, anh có biết lúc anh ép buộc tôi, miệng không ngừng nói yêu tôi, tất cả đều đã bị camera ghi lại không? Cậu muốn làm gì? Tôi không muốn làm gì cả. Tôi chỉ muốn anh thực hiện lời hứa với tôi. Anh đã đồng ý cưới tôi. Tôi chờ anh đến cầu hôn. Nếu không, tôi sẽ tung đoạn video này ra ngoài, khiến anh thân bại danh liệt. Cậu dám? Có gì mà tôi không dám. Chẳng qua chỉ bị người ta cười nhạo thôi. Dù sao danh tiếng của tôi đã thối nát rồi. Thối hơn một chút thì có sao? Nhưng anh dám để danh tiếng của mình thối nát không? Tại sao cậu lại biến thành bộ dạng như bây giờ? Vị hôn phu thân yêu của tôi hy vọng hôn lễ của chúng ta có thể được tổ chức càng sớm càng tốt. Nếu không, chúng ta sẽ cùng trở thành trò cười của giới thượng lưu kinh thị. Buổi trưa anh Phó ở công ty vừa hay tôi có thể bảo dì Vương nấu món mình muốn ăn: gà xào cung bảo, cá luộc cay và súp lơ xào khô. Làm video ngắn chỉ để giết thời gian. Tôi đã nghĩ xong tên tài khoản rồi, gọi là đồ tham ăn nhỏ nhà anh ép. Đợi tích đủ video, luyện thành thạo cách biên tập, thêm nhạc và chữ là có thể đăng. Tiểu Kiều, có tin nóng hổi đấy. Hôm nay Lạc Thanh Vũ trực tiếp đối đầu với bà Tư, khiến bà ta suýt không xuống đài nổi. Thật làm tôi sốt ruột chết đi được. Cuộc đối đầu giữa Lạc Thanh Vũ và Tư Thiếu Khiêm rốt cuộc đã leo thang đến mức nào rồi? Sao chẳng có chút động tĩnh nào? Muốn hóng chuyện quá. Diệp Kiều, xin cậu đừng cúp máy vội. Tôi xin cậu đấy, cậu có thể đến bệnh viện một chuyến không? Thiếu Khiêm uống quá nhiều rượu nên dạ dày khó chịu, vừa được đưa vào bệnh viện. Bây giờ cậu ấy không chịu phối hợp điều trị, cậu có thể đến khuyên cậu ấy được không? Làm phiền cậu rồi, coi như tôi cầu xin cậu. Tống đại thiếu gia, anh gọi nhầm người rồi phải không? Tôi đâu phải mẹ của Tư Thiếu Khiêm, cũng không phải bác sĩ. Cậu ta muốn sống muốn chết thế nào, tôi có thể làm gì? Diệp Kiều, tôi biết yêu cầu này rất đường đột. Tống đại thiếu gia, đã biết là đường đột thì ngậm miệng đừng nói ra, được chứ? Đừng dùng đạo đức để ép buộc tôi. Tôi không chấp nhận trò bắt cóc đạo đức. Nguyên tắc của tôi vốn chẳng có bao nhiêu. Điều duy nhất tôi có thể nói với anh là nếu cậu ta thật sự tự hành hạ mình đến chết, nể tình trước đây bị tôi tát má trái, cậu ta còn biết điều đưa má phải sang cho tôi tát thêm một cái. Đến ngày đưa tang, tôi có thể đại phát từ bi đến dự tang lễ, tiễn cậu ta đoạn đường cuối. Diệp Kiều, cậu có biết Thiếu Khiêm biến thành thế này đều là vì cậu không? Không biết, cũng hoàn toàn không muốn biết. Người trưởng thành phải chịu trách nhiệm cho lời nói và hành động của mình. Đừng hắt mọi chậu nước bẩn lên đầu người khác. Coi như tôi cầu xin cậu, được không? Trước đây nếu tôi có chỗ nào xúc phạm cậu, bây giờ tôi thành tâm xin lỗi cậu. Xin lỗi, Diệp Kiều. Xin cậu rộng lượng, đừng chấp kẻ nhỏ nhen. Sau này tôi, Tống Tử Dương, tuyệt đối không làm khó cậu nữa. Bây giờ tôi chỉ lấy thân phận bạn của một bệnh nhân hấp hối để cầu xin cậu. Chúng ta tạm gác ân oán cá nhân, coi đây là một cuộc giao dịch, được không? Tôi cho cậu 1 triệu. Xin cậu đến thăm cậu ấy một lần. Anh nghĩ tôi thiếu chút tiền ấy của anh sao? Nếu cậu lo Phó Tổng sẽ hiểu lầm, tôi sẽ đích thân giải thích rõ với Phó Tổng. Cứu một mạng người còn hơn xây 7 tòa tháp. Xin cậu làm ơn. Tống thiếu gia, Niên Niên sẽ không đến đó. Gửi địa chỉ bệnh viện cho tôi sẽ qua một chuyến. Phó Tổng. Có chuyện gì lát gặp rồi nói. Anh đến đó làm gì? Có vài chuyện để Niên Niên nói và để tôi nói, sẽ mang lại hiệu quả hoàn toàn khác nhau. Bác sĩ, cậu ấy chịu đến thăm tôi sao? Không sao, bây giờ cậu đừng nghĩ nhiều. Nghe lời bác sĩ, mau ký tên vào giấy đồng ý phẫu thuật, rồi đi làm phẫu thuật, được không? Nếu không, tôi chỉ còn cách gọi cho mẹ cậu. A Hiên, có phải cậu đang giấu tôi chuyện gì không? Tùy Kiều, ngày nào cậu cũng nói mình thích Diệp Kiều đến mức nào, nói sẽ khiến cậu ấy yêu cậu lần nữa.
Nhưng nhìn bộ dạng sống dở chết dở của cậu bây giờ đi, cậu lấy gì để so với Phó Cẩn Ngôn? Vừa rồi tôi đã đích thân gọi cho Diệp Kiều. Nghe nói cậu sắp chết, cậu ấy còn chẳng nhíu mày. Đừng nói đến chuyện thương hại. Cậu ấy thậm chí còn nói, nếu cậu tự hành hạ mình đến chết, cậu ấy có thể miễn cưỡng đến dự tang lễ, tiễn cậu đoạn đường cuối. Trái tim cậu ấy cứng như đá. Cậu còn nhớ nhung cậu ấy làm gì? Bây giờ cậu ấy rất thân thiết với Phó Cẩn Ngôn, căn bản không thể quan tâm cậu sống hay chết. Hơn nữa lúc tôi gọi cho cậu ấy, Phó Cẩn Ngôn đang đứng ngay bên cạnh. Phó Cẩn Ngôn đã nghe không sót một chữ. Phó Cẩn Ngôn nói, anh ta sẽ đến tìm cậu nói chuyện. Hiếu Khiêm, đừng chấp mê bất ngộ nữa. Nhà họ Tư chúng ta căn bản không đắc tội nổi Phó Cẩn Ngôn. Dưa hái xanh không ngọt. Nếu Diệp Kiều đã tuyệt tình như vậy, cậu quên cậu ấy đi. Cô Lục tuy hơi kiêu căng, nhưng tâm tư đơn thuần, chi bằng cậu. Câm miệng. Thứ mà Tư Thiếu Khiêm tôi muốn có, cả đời này chưa từng có thứ gì tôi không giành được. Giọng nói mang theo sự áp chế tuyệt đối của kẻ bề trên. Vậy sao? Đáng tiếc, Nhiên Nhiên không phải đồ vật. Em ấy tự do và mạnh mẽ, thông minh lại đáng yêu. Cậu không có cách nào thu hút em ấy, thậm chí không thể khiến em ấy nhìn cậu thêm một lần, càng không thể giữ em ấy ở bên cạnh. Điều đó chỉ có thể chứng minh cậu vô dụng. Nếu đã vô dụng, thì đừng nằm trên giường bệnh mà mạnh miệng, tự lừa mình dối người nữa. Phó tổng, ngài đến rồi. Tư đại thiếu gia, sức khỏe và tính mạng là chuyện của chính cậu. Nếu cậu không muốn chịu trách nhiệm với bản thân, thì cũng đừng tự mình đa tình mà làm phiền người khác. Đặc biệt là bạn trai tôi. Con người hoặc sự vật tốt đẹp đương nhiên sẽ thu hút mắt của mọi người. Nhưng cậu nên hiểu một đạo lý cơ bản. Ngay cả động vật khi cầu bạn đời cũng sẽ thể hiện mặt ưu tú nhất của mình để giành được sự ưu ái của đối phương. Nhưng cậu cảm thấy bây giờ cậu có điểm nào đủ để khiến bạn trai tôi nhìn cậu bằng con mắt khác? Cậu lại lấy gì để xứng đáng so sánh với tôi? Phó tổng, Hiếu Khiêm chỉ là bệnh đến hồ đồ, đầu óc không tỉnh táo nên mới nói lung tung. Xin ngài đừng chấp nhặt với một bệnh nhân. Tôi hiểu. Dù sao chuyện vui của nhà họ Tư cũng sắp tới. Tôi xin chúc mừng cậu trước. Hai nhà Tư và Lạc liên hôn. Đến lúc đó tôi và Nhiên Nhiên nhất định sẽ đích thân tham dự, đồng thời tặng một món quà lớn. Hai nhà Ti Lạc liên hôn. Lạc Thanh Vũ tính kế khiến tôi và hắn xảy ra quan hệ. Sao Phó Cẩn Ngôn lại biết? Chẳng lẽ Lạc Thanh Vũ đã rêu rao ra ngoài rồi? Vậy còn người kia thì sao? Diệp Tiên Sinh đã biết chuyện tôi và Lạc Thanh Vũ rồi sao? Cậu ấy biết tôi đã không còn sạch sẽ nữa. Hiếu Khiêm, đừng làm loạn nữa. Mau nghe bác sĩ sắp xếp làm phẫu thuật đi. Nhà họ Tư chỉ có một người thừa kế là cậu. Nếu cậu thật sự xảy ra chuyện, căn bản không cần Phó Cẩn Ngôn ra tay. Những chú bác bên ngoài đang nhăm nhe tài sản nhà cậu, có thể chia sạch Tư thị chỉ trong một ngày. Đến lúc đó đừng nói giành được Diệp Kiều, ngay cả tư cách gặp cậu ấy cậu cũng không có. Gọi bác sĩ và y tá vào giúp tôi. Tôi sẽ ký. Tư Thiếu Khiêm thế nào rồi? Rốt cuộc anh đã cảnh cáo hắn thế nào? Hắn nói vài lời tôi không thích nghe. Tôi đã nghiêm túc cảnh cáo hắn, không được mơ tưởng đến em dù chỉ nửa phần. Anh cảnh cáo thế nào? Trời lạnh rồi, cho Vương thị phá sản. Chính là trời lạnh rồi. Đã đến lúc để tập đoàn Vương thị phá sản. Nhà họ Tư bây giờ hoàn toàn trông cậy vào một mình Tư Thiếu Khiêm chống đỡ, căn bản không cần đối phó với toàn bộ Tư thị. Chỉ cần hắn xảy ra chuyện, nhà họ Tư bên dưới tự nhiên sẽ tan rã. Anh Phó, cuối tháng em phải đến Thượng Hải một chuyến. Có lẽ sẽ ở đó khoảng 4-5 ngày. Anh có rảnh đi cùng em không?